Như vậy tụi mình đã mua chiếc Hyundai Stargazer X Premium này đã được 1 năm rồi. Chính xác là ngày 14 tháng 7 2024 và tính đến bây giờ là đã tròn 1 năm. Trong 1 năm vừa qua, tụi mình đã đi được 15.000 km, tính ra là đổ đâu đó tầm 15 triệu tiền xăng. Những con số này không phải là những con số quá lớn, tại vì tụi mình cũng không có sử dụng quá nhiều để mà đi những tour dài. Tụi mình sử dụng để đi về quê và tụi mình sử dụng để đi làm. Một tuần 2-3 lần gì đó, mỗi lần đi làm thì đâu đó tầm 100 km cả đi cả về. Còn về quê thì đi về quê ngoại và quê nội. Về quê nội thì đi về tầm 1.000 km, trong khi đó về quê ngoại thì đâu đó tầm 500 km. Cho nên là sau 1 năm mình chỉ mới đi được 15.000 km thôi. Đây là xe gia đình cho nên là cũng khá là ít đi. Những anh em nào mà chạy xe dịch vụ với chiếc Stargazer X này thì sau 1 năm anh em có thể chạy tới 40-50.000 km. Nhưng mà mình thấy sau 1 năm thì chiếc xe này mở ra cho mình nhiều cơ hội hơn, nhiều lựa chọn hơn. Về đánh giá chi tiết sau 1 năm sử dụng thì xíu nữa mình sẽ chia sẻ. Nhưng mà để mở đầu video này thì mình thấy là chiếc xe này cho mình nhiều lựa chọn hơn trong cuộc sống hàng ngày. Chẳng hạn như là vào cuối tuần thì tụi mình hay lên kế hoạch đi chơi. Và thay vì là những địa điểm loanh quanh ở trong thành phố thì bây giờ tụi mình đã có thể đi ra ngoại thành, đi những điểm xa hơn, đi ra những huyện ở ngoài trung tâm thành phố để mà tận hưởng những cảnh đẹp, hoặc là đi chỗ này chỗ kia nó sẽ dễ dàng hơn so với trước kia. Trước kia có thể là tụi mình sẽ không có đi, hoặc là cảm thấy cũng không có vui vẻ gì khi đi, tại vì đồ đạc này kia quá nhiều. Nhưng mà kể từ khi có chiếc xe này thì tụi mình đi chơi nhiều hơn, tụi mình có nhiều hoạt động hơn. Đặc biệt là những hoạt động ở ngoại thành. Các bạn thấy ở đây là một khu vực đồng không mông quạnh. Nhưng mà buổi chiều thì chúng ta có thể qua ở bên kia để trượt cát, và từ trong thành phố chạy ra đây thì mất đâu đó tầm 20 phút. Nên là với chiếc xe này thì điều mà mình cảm nhận lớn nhất sau 1 năm đó là nó cho mình nhiều lựa chọn hơn. Cuộc sống của mình có nhiều điều thú vị hơn. Mình đi chơi nhiều hơn và thực sự là rất cảm ơn chiếc xe này đã phục vụ gia đình mình trong suốt 1 năm vừa qua. Ngoài gia đình mình thì có thể là chở các bạn nhỏ nè. Có một lần là chở cô của trường mầm non con mình đang học nè, rồi chở ông bà nè. Dĩ nhiên là mọi thứ nó thuận tiện hơn một chút. Đó là cái điều lớn nhất mà mình rút ra được sau 1 năm mua chiếc xe này. Bây giờ mình sẽ nói chi tiết về trải nghiệm của mình với Stargazer X Premium 2024. Nói một cách ngắn gọn thì chiếc xe này lái khá là nhàn. Tại vì đây là chiếc xe MPV gia đình, cho nên là những anh em nào thích cảm giác mạnh, thích cảm giác phóng khoáng, bốc này kia thì anh em sẽ hiếm khi tìm thấy trên chiếc xe này. Đây là một chiếc xe có cảm giác lái khá là nhàn, và đôi khi nó sẽ làm cho chúng ta cảm thấy là quá đơn điệu. Dĩ nhiên là những người nào mà thích cái sự nhẹ nhàng thì chiếc xe này sẽ rất là phù hợp. Nhưng mà những anh em yêu thích sự bốc, sự mạnh mẽ thì anh em đừng có nên mua chiếc xe này làm gì. Tại vì nó là chiếc xe dành cho gia đình. Chúng ta lên ga từ từ, chúng ta cũng xuống ga một cách từ từ để mà mang lại cái cảm giác thoải mái cho những thành viên khác. Đôi khi thì cái sự nhàn nhã đó làm cho chúng ta cảm thấy khá là buồn ngủ khi chạy. Nên là anh em cũng lưu ý nó sẽ không phải kiểu mà gầm gừ hoặc là cần chúng ta điều khiển với sự tập trung 100%. Dĩ nhiên là chiếc xe nào cũng cần sự điều khiển với sự tập trung 100% thôi. Nhưng mà nói như vậy để các bạn hình dung là chiếc xe này cảm giác lái này kia nó khá là nhàn nhã và nó khá là nhẹ nhàng.
Ở khía cạnh công nghệ thì mình đánh giá rất cao chiếc Stargazer X Premium này. Nó có bộ ADAS cực kỳ đáng giá, cực kỳ đáng tiền và nó giúp mình lái xe an toàn hơn, đặc biệt là khi chúng ta đi cao tốc hoặc là chúng ta đi ở trong nội thành, hoặc là khi chúng ta ve xe, lùi xe, chạy tới chạy lui trong việc đổ xe thì những cái bộ cảm biến như là cảnh báo va chạm hoặc là tránh va chạm người phía trước, người phía sau thì cũng hỗ trợ mình khá là nhiều trong việc mà đưa chiếc xe này vào chuồng. Cái bộ ADAS này chúng ta sẽ rất là ít gặp trên những chiếc xe cùng phân khúc. Mình biết là bây giờ các hãng cũng đã rục rịch đưa những cái bộ ADAS của mình lên những chiếc xe bình dân như thế này. Nhưng mà vào thời điểm mà chiếc xe này ra mắt thì bộ ADAS này vẫn là một điều vô cùng đáng giá. Một điểm nữa mà mình ưng trên chiếc xe này đó là xe có 6 túi khí. Dĩ nhiên là đến bây giờ vẫn chưa sử dụng túi khí nào, nhưng mà việc trang bị 6 túi khí sẽ giúp cho những người ngồi ở bên trong xe an toàn hơn khi mà xảy ra va chạm. Và mình nghĩ là nếu mai này mình có đổi xe thì mình cũng sẽ mua một chiếc xe có nhiều túi khí, chứ không thể nào vào thời điểm này chúng ta mua chiếc xe chỉ có 2 túi khí mà thôi. Sự an toàn của những người ngồi ở phía sau cũng rất là quan trọng, cho nên là càng có nhiều túi khí càng tốt. Khi mà mọi người bước lên chiếc xe này thì cảm nhận đầu tiên mà mọi người nói với mình đó là rộng rãi, thoải mái. Và điều này mình cũng công nhận luôn. Nội thất của chiếc xe này rất rộng rãi và thoải mái. Chúng ta không có cảm giác ngột ngạt, chúng ta không có cảm giác bí bách khó chịu khi mà ngồi ở trong Stargazer. Duỗi chân thoải mái ở phía trước cũng như ở phía sau. Có thể hàng ghế thứ ba nó không được thoải mái như hàng ghế thứ hai, nhưng mà điều đó cũng không phải là một vấn đề quá lớn. Tựu chung lại thì không gian ở bên trong của Stargazer là một điều mà những người ngồi trên chiếc xe này cũng như là những người mà sở hữu chiếc xe này cảm thấy yêu thích và tự hào. Nó không kiểu như là khó chịu, mà nó kiểu ở đây là chúng ta có thể di chuyển cơ thể ở trong chiếc xe một cách linh hoạt, một cách thoải mái, chứ không có bị bó cứng vào một chỗ. Ở bên trong xe có rất là nhiều chỗ để mà để đồ. Con mình thì nó để tùm lum tùm la hết, nào là sách vở, đồ chơi, khăn giấy, rồi những phụ tùng, phụ kiện. Tất tần tật đều có thể nhét vào những cái chỗ mà Hyundai đã làm sẵn ở đây. Còn chỗ cabin người lái trải nghiệm của mình thì mình thấy là có một số chỗ thích và một số chỗ chưa được.